Người xưa có câu biết người biết ta trăm trận trăm thắng. Điều này đúng với hầu hết mọi trường hợp. Giống như trước khi chúng ta tham gia một cuộc thi nào đó, chúng ta cần biết người trước đã. Nghĩa là chúng ta biết kỳ thi sẽ gồm những gì, có những gì, ra những gì, chúng ta cần tập trung những gì. Và chúng ta cần biết ta, nghĩa là chúng ta cần biết chúng ta thiếu những gì, chúng ta cần trau dồi điều gì. Hiểu được điều này thì có nhiều khả năng các bạn sẽ có một kết quả thi rất mỹ mãn. Và hôm nay kẻ địch của chúng ta đó là IELTS. Hầu hết các bạn đều biết rằng kỳ thi IELTS của chúng ta sẽ gồm 4 kỹ năng, đó là listening, reading, writing và speaking. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng điểm qua những điều chúng ta cần nhớ về kỳ thi listening nhé. Đối với kỳ thi listening thì chúng ta cần nhớ một điều rất quan trọng đầu tiên, đó là listening của academic và general sẽ hoàn toàn giống như nhau. Nghĩa là cho dù các bạn đăng ký academic hay general thì các bạn đều sẽ là một đề thi. Có lẽ vì điều này mà hầu hết mọi người đều truyền tai nhau rằng hãy đăng ký một ngày thi nào đó mà có cả kỳ thi listening của academic và general, vì như thế thì đề thi sẽ dễ hơn. I'm not so sure about this. Anyway, điều thứ hai chúng ta cần nhớ đó là chúng ta sẽ thi kỳ thi listening này trong vòng 30 phút. Khoảng 30 phút các bạn ạ. Và trong 30 phút này chúng ta sẽ nghe và trả lời 40 câu hỏi. 40 câu hỏi này được chia làm 4 phần. 4 phần này mỗi phần đều có một đặc tính riêng, chúng ta sẽ nói kỹ hơn. Một điều khác cũng rất quan trọng và cần được lưu ý đó là chúng ta chỉ được nghe một lần duy nhất. Only listen once, only once. Một lần duy nhất, một cơ hội duy nhất mà thôi. Và điều cuối cùng đó là sau khi chúng ta nghe và trả lời xong 40 câu hỏi, chúng ta sẽ được cho chính xác 10 phút để ghi lại tất cả những câu trả lời mà nãy giờ chúng ta có được vào trong một tờ giấy gọi là answer sheet. Answer sheet là gì và ở đâu thì các bạn có thể tham khảo thêm đường link ở phía dưới. Rồi, đó là những điểm cơ bản cần lưu ý về kỳ thi listening. Bây giờ chúng ta hãy đi chi tiết xem listening gồm 4 phần nào, chúng ta có thể chuẩn bị 4 phần đó như thế nào nhé. Như đã nói thì kỳ thi listening của chúng ta gồm 40 câu hỏi và 40 câu hỏi này sẽ được chia làm 4 phần, tạm gọi là 4 part 1, 2, 3 and 4. Đầu tiên chúng ta hãy đi kỹ vào part 1 nhé. Ở part 1 thì chúng ta sẽ phải nghe rất nhiều thứ. Tuy nhiên thì chúng ta có thể chuẩn bị trước một số thứ sau đây. Đầu tiên chắc chắn chúng ta sẽ phải nghe về names. Names nghĩa là chúng ta phải nghe về tên riêng của một người nào đó, hoặc tên riêng của một con đường, hoặc bất kỳ một cái tên nào đó. Và thường thì, yên tâm đi, người ta sẽ không bắt các bạn phải biết tất cả các tên trong tiếng Anh đâu. Người ta sẽ đánh vần cho các bạn. Tuy nhiên thì có một số điểm cần lưu ý khi nghe bạn chữ cái trong tiếng Anh nhé. Đó là chúng ta sẽ gặp một số cặp từ trở ngại sau đây. Ví dụ như chúng ta sẽ lộn giữa chữ A và chữ H, chữ S và chữ X, G và J, và cuối cùng cặp dễ lộn nhất đó là E và I. Tại vì thường thì tiếng Việt khi mình đọc chữ Y thì chúng ta sẽ ghi chữ Y ngắn, trong khi đó chữ Y trong tiếng Anh dùng để diễn tả chữ E. Một thứ khác chúng ta có thể chuẩn bị trước đó là numbers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kiểu như vậy. Phần number thì khá là đơn giản. Có điều các bạn cần lưu ý là người ta sẽ thường đố mình những cái cụm số chúng ta dễ lộn. Ví dụ như là 13, 30 hoặc là 14, 40. Tóm lại là những cụm teen và t đấy các bạn. Những cụm này rất dễ bị lộn. Và cuối cùng là chúng ta sẽ nghe về Tom. Tom không chỉ nói về thời gian mà nó còn đang ngụ ý tới day, lịch trình, và tất nhiên chúng ta sẽ phải nghe về những thứ liên quan, ví dụ như là số thứ tự first, second, 20th, 30th, các thứ. Có lẽ phần part 1 là phần duy nhất chúng ta có thể chuẩn bị, bởi vì những phần sau chủ đề rất đa dạng và gần như là impossible để chuẩn bị. Tuy nhiên có một số loại câu hỏi thường hay ra trong những phần. Ví dụ như part 2 chúng ta thường phải gặp phải map. Bởi vì đơn giản map rất là khó, và bất kể là các bạn thi hay là các bạn học để giao tiếp thì chúng ta đều cần phải biết cách nghe được chỉ đường để có thể đi lòng vòng khám phá thành phố. Anyway, chúng ta sẽ gặp kỹ hơn về map trong một buổi nào đó. Thầy sẽ hướng dẫn các bạn về cách chúng ta có thể nghe và làm tốt được dạng câu hỏi về maps. Còn bây giờ chúng ta chỉ cần biết rằng part 2 thường có thể ra
dạng câu hỏi về map nhé. Và cuối cùng đó là part 3 và part 4. Có một điều khác các bạn cần nhớ, đó là khi chúng ta nghe phần part 1 và part 2 thường sẽ ra những chủ đề liên quan mật thiết tới cuộc sống, người ta gọi là daily life đấy. Những chủ đề ví dụ như là các bạn vào restaurant, các bạn đi museum, các bạn đi chơi, các bạn book lịch, đặt vé xem phim, các thứ. Trong khi đó part 3 và part 4 thường sẽ nói về những chủ đề học thuật. Học thuật như là các bạn đăng ký môn học như thế nào, các bạn thi rớt thì thi lại như thế nào, đăng ký thuyết trình như thế nào, những chủ đề như vậy gọi là academic topics. Về dạng câu hỏi của part 3 và part 4 thì rất là nhiều, nhưng trong đó có hai loại câu hỏi thường hay ra nhất, đó là multiple choice và summary. Multiple choice thì chắc các bạn không còn lạ gì nữa. Multiple choice nghĩa là người ta sẽ cho mình một câu hỏi, sau đó một số đáp án, và mình sẽ phải lựa chọn coi đáp án nào là đáp án đúng. Tất nhiên thì khi đi thi người ta sẽ design làm sao cho cái câu hỏi của mình nó cực kỳ dễ lộn nhé, các bạn hãy cẩn thận. Còn summary nghĩa là người ta sẽ đọc cho các bạn nghe một đoạn dài, thiệt là dài, và các bạn phải tóm tắt lại ý chính của bài đó. Cái này cũng không khó mấy đâu, có điều từ vựng nó khá khó, cho nên phần lớn mọi người sợ, nhưng mình cảm thấy nó cũng bình thường thôi nếu như các bạn giữ được bình tĩnh. Còn từ vựng thì cũng hên xui, câu nào biết thì mình nghe, câu nào không biết thì hẹn một mai vậy. Rồi, và chúng ta đã kết thúc được phần overview của listening. Hẹn gặp lại các bạn vào phần overview của reading, writing và speaking nhé.